Quyển 9, Kiển Tiên, phần 3. Trẻ tiểu nhi già thời trưởng lão, duy cống quỳnh dưỡng lão thất ngôn. Trước già thời bắt sống mà chôn, nghĩ nhiều thuở hết khôn tồn dại. Trệ án Phật nay dùng xét lại, thế bất suy tồn bại nhiều đời. Xưa nhiều trào không tưởng Phật trời, đọa dĩ hạ nhiều đời thậm ngặt. Chữ lão bất tử, lão thành tặc. Việc nhiều lời thậm ngặt bất minh, chẳng phải lời chê sách chê kinh. Đa kinh sử nhiều rinh không nổi, chẳng phải chê rằng kinh sách lỗi. Mình nghĩ mình châu ổi cho mình. Phật dụng tâm, dụng tánh, dụng tình. Phật chẳng dụng phân hình, phân dạng. Phật dụng tri, Phật không dụng loạn. Phật dụng hiền, làm bạn cố tri. Xem cuộc đời nhiều nỗi loạn ly. Phật cõi thọ sầu bi nhiều lắm, một ngày lành hội đồng Phật tấm. Thương muôn dân khó lắm trăm phen, việc làm lành như lửa mới nhen. Đường hung dữ trăm phen mắc đọa. Người làm lành nhiều phen mắc đọa, kẻ làm dữ tai họa biết đâu. Lạch thông thơ để trước con trâu, thần thiên cẩu nên sao tội trọng. Đừng ngó thấy trời còn cao rộng, mà vong sư phản chúa lộng ngôn. Sao chẳng lo trả nợ càng khôn, đừng bắt chước một môn lộng ngữ. Khuyên anh chị thiện nam tín nữ, chung tâm tích đạo chữ ngôn truyền. Khuyên chúng dân lòng chớ ư phiền, dùng nhân đạo bất dùng tiền bạc. Xóm châu giang chà già lưu lạc, lại trước đưa bất đạt tâm tình. Bỏ ngải mê giết gái vong hình, hại lê thứ nước mình nhiều nổi. Tùy nhân vật giết người thậm lỗi, ỷ sức khôn nhiều nổi trong gai. Nhân lộng tình mang hại mang tai, người xét tội chiều mai khỏi hại. Chữ nhất niệm tâm vô quản ngại, tận hạ nguyên lập lại trung bình. Chốn du long thế yếu một mình, nơi rừng vắng tâm tình chí lực. Có chữ bất tình trực trung trực, phải lo đời ba bực ba ngôi. Cho trọn niềm thiện đạo chúa tôi, thiết tam giáo nhất ngôi bình trị. Khóc an nước kế kỳ lưu bị, phải giữ phòng nhân thị phi nhân. Thị phi nhân chỉ thị phi ơn, đố ai sửa dạ keo sơn cho người. Sách nào hằng ghét sách tức cười, Phật nào lầm Phật thương người lầm ma. Tôi biết tội diệt phước tỏ ra, xét soi chi để diêm la dâm lần. Dạ u minh bất biện tâm thần, nói xa không biết nói gần cũng xa. Vậy kêu rằng Phật lộn với ma, nói Phật không biết nói ma không tường. Người lơ láo như kẻ đứng đường, làm sao độ đặng cho tường dậy ngay. Nói thời giữ múa mặt huynh tai, trong bụng không biết dậy ngay chút nào. Gặp người lành lòng muôn mời vào, việc lành chưa đủ chỗ nào hỏi thêm. Lo việc ngày lo lại việc đêm, khôn thời thiếu ít dạy thêm thiếu nhiều. Ở thuận mai quấy mai chiều cho cân, làm sao phải hết mai chiều cho cân. Có sắc Phật mới dễ lời phân, thường thường theo thế giữ dân an hòa. Thiên địa hòa bất như nhân hòa, thiên địa dĩ thuận dân mà chẳng an. Dân chẳng an nay thiệt nhà quan. Anh em nghĩ lại tôi ngang như hề, chạy lộn ra rồi chạy lộn về. Chạy hai lần chạy gặp bề muôn tâu. Đồng cần lố sao hết đất sâu, nổi dòng đất cát đâu đâu hết rừng. Giặc bốn phía giặc ớt giặc rừng, bị dây như thế tiếng rừng hơi sông. Lâm tử trận chẳng tiếc chút công, e loài phản bối đầu không dính mình. Chẳng tiếc chi thân thể bất bình, thương cho anh chị bất bình trung can.
dặn quân tử thác đặng hồn an, tiểu nhân bất luận thác mang gông cùm. Thương hiền lương dân giả lo dùm, chẳng thương bươi móc té khùng thấy khôn. Mắt cái miệng nó kiện thân khôn, chừng nào thấy chết biết khôn thời rồi. Ngồi khoanh tay mở mắt thồi lồi, xét đi xét lại sợ ngồi không an. Trừng không đường đi dọc đi ngang, đường mòn mỏi cẳng dạ mang bạc đời. Thương giúp đũa giấu của giúp lời, chẳng thương cũng giúp trao lời độc hung. Xét việc nịnh xét tới bực trung, làm lành dầu gặp việc hung chẳng phiền. Kẻ tiểu nhân mong quán nhãn tiền, nên hư Phật định chẳng phiền người ôi. Sao Nam Tần không có trầu vôi, không ăn thuốc điếu tanh hôi miệng người, oán thù đâu thấy nổi tức cười. Cơm ai nấy độ thương người dư công, oán có chỗ kết oán minh mông. Hoàng thiên hữu nhãn tôi không lo rầy, lo là lo niệm Phật cầu thầy, lo đường tội phước biết rầy làm sao. Tri lòng ông cho biết thấp cao, đi thời đại lộ xem sao lời thầy. Về tiểu lộ trí nhược mưu bày, chân thơ ký trước lời thầy dặn sao. Việc hát bội nhiều tội khó âu, xưng vua xưng tướng tội sao khổ đời. Kẻ xưng Phật người lại xưng trời, xưng tiên xưng thánh sao thời đọa thân. Việc lộn kiếp trời Phật khó phân, tự ý nghịch ý khổ dân thương đời. Thương là thương tự ý vong trời, thương người ăn nói nhiều lời bất phân. Người thương người khác thể thương thân, ghét người khác thể dung phân cho người. Tội một phân trả quả dư mười. Thiện xem ít thiện ác người thấy dư, nhân bất chánh hà sự bất tư. Cuồng ngôn loạn ngữ thấy dư mười phần, như kiến bò miệng chậu xây dần. Lộn đi lộn lại cõi trần oán ân. Chữ oán thù thánh để nan phân, thánh xưa tri hậu muôn dân bất hòa. Thánh ngài tri hết trẻ đến già, ngài tri lộn kiếp hậu mà bất quân. Thánh tri hậu hậu bất đều xưng, so le bá tánh bất quân bất hòa. Có thương ai thương cả về nhà, ghét ai ghét cả về bà về con. Có hai chữ thương ghét thon von, thẹn trời thẹn đất thẹn non tiêu điều. Chữ thương ít chữ ghét thời nhiều, chữ thương nghĩa hại dại chiều mới thương. Thánh ngài để hai chữ quan ương, lỡ thù lỡ quán lỡ thương lỡ phiền. Sao có bạc cũng có đồng tiền, tiền không lỗ xỏ chữ phiền tiền trơn. Một trăm việc không khắc chữ ơn, bán mua xài xí tội hơn bây giờ. Lòng tưởng trước lập tự phụng thờ, chữ mà không chữ bây giờ phải tiêu. Sách nào hằng ghét sách quần yêu, thánh nhu nhu thánh thương tiêu người lầm. Dĩ kỳ mưu dĩ lễ dĩ tầm, 13 nhóm họ bữa rầm giao duyên. Ngài rửa tội mùng một xưng ơn, nguyên đáng lễ bái giao duyên Phật trời. Gây gắt chi trong cuộc ở đời, người chung lòng dạ đổi dời chẳng an. Thị tri nhân tri diện tâm nan, tri tâm đắc trí tri ban đắc thần. Bất tri tâm quốc loạn gia bần, bất tri thiên địa bất thần bất quân. Nhân bất luật tội thầm ưng, bất tri tiên tổ bất xưng bất thần. Tri sự phước phước mới lại gần, bất tri sự tội phước lần xa đi. Xa địa ngục kẻ khóc người la, minh minh phước tội diệt xa diệt gần. Thánh ngài để chữ phú chữ bần, chữ dinh chữ nhục chữ thần chữ tiên. Chữ quỷ ma tri thế bất yên, chữ tà chữ chánh xem riêng hai lòng. Chữ nhan sắc
bạc mạng bao đồng, chữ phước, chữ tội, xét lòng mới ra. Chớ học đòi đổ dự lưu la. Đừng noi mua ất, hoán tha tế trào. Chớ bắt chước bộm bãi hùng hào, vui đâu chút đó chỗ nào bất tri. Nhân tránh phần đa sự bất ly, tri ngôn tri diện bất tri nhân tình. Chớ ỷ thế ăn nói một mình, bất tri nhân sự bất tình nhân phân. Đổ bát môn trung mạc khứ thân, bạc tiền huyết mạch phi ân anh hùng. Ăn cướp cạn diệt Phật chẳng dùng. Cựu thù tích oán anh hùng bất minh, dụng sự tử như dụng sự binh. Trào đình hương đảng bất minh tử tình, vô tử bất thành lễ nghi trình. Tử thập ngôn xuất bất bình tâm can. Diệt đấu kê đổ bát di nan, thượng hạ tắc loạn dọc ngang ngôn từ. Ít thưa dạ ăn nói nhiều ừ, loạn ly tâm tánh ngôn từ nan phân. Tọa nhất tịch đồng bàn quan dân. Xuất ngôn vô độ nan phân chánh tà, không phân trẻ cũng chẳng nhượng già. Bạc tiền qua lại ông bà khó phân, điền địa tiêu mau cốt nhục sân. Ngày sau đổ bát vô phân thanh nhàn. Việc đấu kê tội trước giữa đàn, qua việc đổ bát tội tràn muôn dân. Thậm trách thai hàng tính vô phân, khiến đường cờ bạc nhân dân noi đời. Qua đại thanh chế biến nhiều lời. Ấy là thậm tội hạ đời tham du, vong kiển Phật lại phế kiển tu. Đói ăn ma phạm công phu sách đèn, có tỏ thời cũng tiếng là đèn. Dầu có hèn, hèn cũng tiếng là trăng. Sớm canh tân một cõi dậy răng, tiền ma gạo quỷ khó khăn cho người. Lưỡi không xương dễ nói dễ cười, dễ ăn dễ mặc thương người giọng không. Kẻ thất của người thời thất công. Thọ oan những việc minh mông biên thùy, xem thấy trong sự thế nan kỳ. Đường vi thiện không vi một mảnh, nẻo tai họa nương theo một dãy. Xa âm cung bay nhảy sao rồi. Việc biển sông khúc lở khúc bồi, việc non núi cây chồi tươi héo. Việc nhân dạ ở sau cho khéo, chớ lỡ bồi khi héo khi tươi. Chẳng việc chi kẻ dạch người bươi. Nghĩ nhiều nổi, hổ ngươi việc thế. Mãn nhất niên thọ xuân nhất tuế, hưởng tuổi đâu vong phế Phật trời. Bởi hạ nguyên biến cải nhiều lời, ngày hung kiết đổi dời chẳng thuận. Để tháng thiếu năm nhuần bất luận, năm Phật trời bất nhuận khác nhau. Nghịch việc trước đem thuận việc sau, sự tri quá gẫm âu tắc cải. Lần chuỗi hột bồ đề chẳng phải. Tu làm sao dạng tải thiên kim, tu niệm Phật tích Phật tâm nghiêm. Vậy mới gọi tu kim tri cổ, tu vọng cầu quốc dương thủy thổ. Chẳng tụng kinh cứu khổ làm chi. Phật tích tâm niệm Phật từ bi, tay chuông mỏ làm chi không Phật. Phật dụng lòng, lòng đâu hỏi Phật. Hỏi thăm trời nhân vật ai sanh, sao chê rằng trời Phật hôi tanh. Nên chẳng tưởng cha sanh mẹ dưỡng, sao chẳng nghĩ Phật trời thương tưởng. Tạo địa thiên dĩ dưỡng tại đây, chim có cánh chim mới đặng bay. Người cũng dụng chân tay lặn lội. Xác phàm tục u mê hồn nặng, lòng thanh minh thác đặng thăng thiên. Xác phàm phu lòng thú lòng tiên, loài cầm thú thăng thiên có kẻ. Bởi tại lòng phân làm hai lẽ. Chẳng xét lòng nhiều kẻ u mê, xét đặng lòng uống nước tàu khê. Dụng linh đơn sông mê rửa sạch, phế cựu hương giả từ gia trạch. Ghe xuồng đi chật rạch chật sông. Kẻ thiếu việc người lại dư công, chừng nào thấy chật sông thời biết.
chớ ham đường ngày ngà mắng nhiếc. Người ở đời kẻ biết người không, giận bất tề siêu lạc người tông. Dấu khí huyết chẳng long thời cánh, Phật chẳng dụng đồng tông đồng tánh, đồng nhất tâm vì cánh bà con. Tứ hải quy kế hậu nước non, sao sum hiệp bà con một dạ. Người coi lạ tấm lòng không lạ, mặt bà con mà dạ người dân. Nói trước mặt phải sợ sau lưng, sao kết nghĩa người dân ruột thịt. Sầu nhiều nỗi bà con dạ nghịch. Biết làm sao thiệt tịch đồng bàn, việc đấu kê ai dạy xóm làng, việc đổ bác họ hàng nan biện, năng sử anh hùng vi hạ tiện, người ta phân mình kiện làm chi. Mình xét mình phiền chữ ngu si, chẳng thư kiện làm chi hổ mặt. Nghĩ nổi dậy nhiều đường thậm ngặt, mình thẹn mình hổ mặt mới nên, đã biết đời ba bậc dưới trên. Xét ra lẽ người nên mình đọa, tưởng bậc thượng lo bề bậc hạ, người ta phân mình dạ hoài hoài. Phải nằm đêm nghĩ việc lâu dài, học chí lý chức ngay rạng tiếc. Anh em khá tư tư thiết thiết, có học hành mới biết dạy khôn. Tâm ngụ binh xuất thế nhất khôn, trước kẻ mấy cười người tôn tẩn. Đường nên hư Phật trời bảo dẫn. Tiền xa kỳ phúc ẩn tâm nan, giải Phật trời phò hộ nguy ban. Hậu xa kế cầu an cơ nghiệp, trái việc trái trở tay cho kịp. Lo là lo cơ nghiệp đổi dời. Mở miệng than trời hỡi là trời, nguyện cùng Phật đổi lời nông nã. Hoạch tội ư thiện vô sở đảo giả, trách ai làm bất khả nguy ban. Phước nghĩa nhân tam thế hiển giang. Hưởng thánh thọ gia quan tấn tước, tấn tước là công hầu vi phước. Trách ai làm việc trước vô phân, chữ mình tích đức vi ân. Trời cao đất rộng tỏ phân chẳng lầm. Quan dĩ oai phế đức mưu thầm, ít ai dĩ đức sợ lầm phế oai. Dọn lòng son lên chốn thiên thai, bớt lời hung dữ chiều mai coi đời. Sợ lầm Phật phải sợ lầm trời. Người không biết sợ ở đời bất ưu, hại nhân nhân hại kỷ thời hưu. Hại nhân ích kỷ oán vu kết thù, xấu ăn tạp tu đất thành cù. Người tu đừng oán đừng thù sát nhân. Người kết oán mình phải làm ơn, chớ đừng hại vật sát nhân tội dài. Người thiểu sức ghét kẻ có tài, dầu ai hủy hoại ta hoài thiện tâm. Đừng nói nhẹ đừng dạ nói băm, nói bài nói biếm nói xâm loạn hoài. Đừng lớn thế cũng chớ lớn tài, một lòng một dạ lâu dài an khương. Đời làm sao kẻ ghét người thương, ăn no mổ mắt bất lương như cò. Hoạn nạn cứu tật bệnh tương phò, đời nay xét trước lần dò đời sau. Con thời kêu cha mẹ một câu, không kêu tầm bậy như đâu bây giờ. Nói trước đây nói dài nói khờ, sợ e hậu nhực vật giờ hồn ma. Để chờ cho có Phật ngài ra, có người cắt nghĩa lý tha minh tình. Xem thấy cha xe pháo một mình, muốn vô chiếu tướng sợ tình sĩ ngăn. Mắt đoái nhìn năm chốt đứng văng, ngựa qua lấn nước không ngăn chỗ nào. Sông giang hà pháo giọt anh hào, phá thời năm chốt chỗ nào trở ngăn. Liên sĩ mình nhập bổn quy căn, khép xe nước tượng đẩy xăng chốt mình. Có pháo đầu xuất tướng ý tình, đem xe đỡ mặt để rình làm thua. Thấy bàn cờ nước bí tranh đua, dầu cho khéo lượng phải thua bàn này. Nổi gian sang sao tớ trước thầy, lên xe chích bánh xuống rầy chân không. Lên xe kiến mắt ngó minh mông, ngày sau các nước chơn không chẳng dày.
nước bảo hộ dày vớ mắt đầy. Xét cho đến lẽ ăn mày sướng hơn, nghịch kỳ đạo mà lỗi kỳ vương. Nhọc lo nhọc sợ nhọc hơn các đời, ăn cơm dưới đất nói việc trên trời, tỉ ngang dí dọc cho đời cười chơi. Sợ hậu nhật khó nổi thảnh thơi, sợ hoài sợ quỷ sợ nơi bất bình, sợ thầm tối sợ dại một mình, sợ trời gieo họa thình lình không hay, sợ Nam Việt sợ nổi người Tây. Sợ thôi hết sức sợ ngay Phật trời, sợ người dại hay bậy giữa vời, sợ phòng khó dễ sợ trời hay hơn, ơn trời Phật như núi Thái Sơn, biết sao đền đủ nghĩa nhân vuông tròn. Lời thề sơn biển cạn non mòn, lo thắng lo thốt dạ còn ba lo, lo khi đói lo lại khi no, lo dinh lo nhục phải lo cho cần, lo khi phú lại lo hậu khi bần. Không khi già yếu thánh thần độ không, lo người của lo hậu người công, biết lo biết sợ tai không dễ rồi, lo khi lỡ lo hậu khi bồi, lo khi giỏi mạnh lo hồi ốm đau. Lo việc trước lo lại việc sau, lo bề giỏi mạnh ốm đau mấy hồi, việc xem xa Phật đã định rồi, việc gần Phật chữa định hồi cái tâm, lỗi lễ bái sợ lỗi 15. Sợ lỗi phận sách minh tâm lỗi lầm, lỗi ngoài biển sợ lỗi đất đồng, giữ sao cho khỏi lỗi lòng Phật tiên. Sợ lỗi đạo lập đạo chẳng yên, lỗi lòng trời Phật thánh tiên dễ gì. Lỗi thủy thổ lỗi dạ biên thùy, sợ phần lỗi trước dĩ tùy nương tâm, hậu chỉ tồn lục giác lục nhâm, bất cung bất mạng diệt âm nan bình, bất sao hạn chế độ nan tình, hữu sao ký mạng nhân tình hoàng thiên, kiến sự thế đa sự bất yên, chế trăm diệt chế Phật tiên chẳng dùng, sợ lỗi tiếng thượng trí anh hùng, lỗi cam thọ lỗi tôi khùng nổi dơ, lỗi việc sạch sợ lỗi việc nhơ, lỗi bề tam giáo ngẩn ngơ mối sầu, sợ lỗi bề tây tự nam lầu, lỗi ra sông rạch lỗi đầu tây phiên, 12 lạy thọ tội Phật tiên. Giọng cầu thủy thổ sầu riêng một mình, nhơ dùng nước rửa sạch tâm hình, biết sao nhơ sạch tại tình lượng phân, trải trần thế sợ lỗi quan dân, thường hành chí nguyện Phật thân Di Đà. Sợ lỗi bề tiên tổ ông bà, cửu huyền bá tánh giọng mà niệm chung, sợ lỗi nịnh phải giữ việc trung, lỗi trung thầm khổ việc hung tới mình, lỗi việc nào đại sợ lỗi tình. Lỗi tình bất chánh nước mình bất minh, lo sợ lỗi việc sách việc kinh, sách ngoài tra khảo bất minh tội nhiều, thả nghêu ngao như thuở ngư tiều, lỗi đường quốc sự mai chiều vô dương. Trước đãi thờ hữu sự quốc dương, nay đà tận thế nhà thương thảm sầu, nhất nhật vô dương chí đáo cầu, đảo huyền bá tánh thảm sầu mấy năm, sự thiên cơ hoặc hiển hoặc thâm. Dụng nhân mỹ thủy nhất tâm tu trì, việc tu sao ít kẻ phân bì, phân bì chi việc thiết trì bạc vôi, đức chúa trời tha tội chúng tôi, amen giữ đạo thuận ngôi Phật trời. Nguyện Nam Mô Đức Chúa trọn đời, thương đồng trời Phật, Phật trời một ngôi, tưởng thánh chúa liệu điệu nổi tôi, mồ hôi nát áo than ôi Phật trời, thiểu sức mọn nhỏ nhẹ cái lời. Mắt nhìn tứ hướng cái đời khổ lao, xem thấy đời nhiều bực nói cao, tôi lo nói thấp xem sao tạ thiền, xem ba bực lo sợ ba miền, quý thiên quý đại quý tiền thánh nhân, quý tiền giảng ái quốc trung ân,
quý người hậu giảng tỏ phân chánh tà, quý họ dĩ như quý ông bà, lo Trần, lo Nguyễn, lo Đà quá lo, lo quên đói, lo dại quên no. Lộn hồn lộn vía nằm co thở dài, khuyên anh em niệm Phật học tài, hưởng huê phước thọ lâu dài thung dung. Tuy bây giờ phân rẽ cội thung, mai chiều cũng đặng tiên cung hiệp hào. Mắt đoái xem bắc địa thương già, văn chương chữ nghĩa sao mà không căng. Xuất tam thinh mạc sức lăng xăng, nam kỳ niệm Phật có căn giữ hình, người thuở xưa ăn nói thiệt tình. Cổ nhân tự thú sắc hình chiều mai, sự túc mễ cổ giảng kim lai, thuở xưa nhất túc đại giai trái dừa, sao sanh ra nói thiếu nói thừa, biến tiêu ma mễ dày bừa thân yêu. Đáo hạ ngôn trời Phật xử tiêu, nhiều lời giáo dụ chẳng siêu việc lành, trào minh hoàng còn gió để dành, từ vua Thiệu Trị gãy nhành đến nay, qua tự đức trào quốc quy tây. Thay đời đổi chúa việc nay bất bình, sao hột lúa vỏ trắng thiệt tình, trong ruột thời đỏ thế bình bất vi, trước vỏ vàng ruột trắng phân ly, trung nguyên khiến biến người khi tiêu điều. Hết nói ít chẳng kẻ nói nhiều, cài sâu cuốc cạn việc nhiều cho dân, việc sung sướng chẳng muốn sướng thân, thần khẩu xuôi khiến muôn dân cực dày, khó việc tớ khó tới việc thầy. Thương trong chư quốc khó rầy không lo, chính người đói có một người no, gặp cơn bát loạn của kho chẳng còn, thương đông đảo là xứ Sài Gòn, bể ôm việc trước hao mòn các nơi. Cũng như buồm ra biển chạy khơi, cảm thương các nước không nơi cậy nhờ, nước Nam Việt đình trú phủ thờ, các nơi bát loạn nhà thờ chiêu an, hết việc hiệp mới thấy việc tan. Hết tan tới hiệp mới an nước nhà, cảm thương nỗi súc vật vịt gà, trâu bò dê ngựa thác mà vô căn, thương thượng cầm nhiều nỗi lăng xăng, thương phần hạ thú không căng bệnh rầy. Nuôi người nội giữ đạo theo thầy, cảm thương người ngoại thác rầy vô căn. Mộc hữu bổn Phật độ quy căn, thủy nguyên trời độ thuận ăn thuận làm, các trạch lớn sao chẳng kêu dàm. Đều thời kêu cửa người làm cá tôm, mặt trăng mọc thời có sao hôm, cách ra một thước quy khôn theo hoài, trời mọc khôn quy tấn mới tài, sao mai mọc dựa theo hoài chẳng ly. Sự dị đoan trần thế bất tri, dương gian mắt bịch nhiều khi thời lầm, sao không kêu trung ngoạc bữa rằm, 15 phi chánh nói nhầm không sai, thủ ngôn chánh sự chánh quy lai. Bất thủ sự chánh chiều mai tiêu điều, 100 việc quy chánh cải chiều, xuất ngôn vi chánh thập điều châu phê. Nói con ngỗng người nói con nghe, trâu đen trâu trắng khác quê tâm hình. Nói hung dữ hiệp tình, nói hiền hiền thuận khác hình nhất tâm. Lập đời sao không đặng loạn dâm, không chọc không ghẹo nhất tâm chánh bình, không hát sướng không đặt huê tình. Thủ nghi phép tắc chánh bình ngôn trung, không nói dữ chẳng có người hung, thường làm ngôn trực chủ chung tính tình. Kiến sự loạn hữu kiến sự bình, thiện nam tính nữ thủ tình lương thinh. Xuất ngôn vô độ hữu âm binh, xử nhân bất chánh bất minh khổ đời, tâm trung xuất khẩu độ nan thời, bất tri bất biện bất lời thảo ngay, trước một tội chửi lộn khó thai. Một tội gian dảo sợ thay chẳng toàn, trước một tội mị mộng qua đàn, một tội tà nhịn chẳng toàn thân thi, biết làm người phải xét phải suy,
ở chi cải quá cung ly Phật phiền. Ham làm chi đồng bạc đồng tiền, bỏ trung bỏ hiếu bỏ miền Phật tiên. Bỏ tiền nguyện căn nợ nhân duyên, bỏ đường phước đức cải riêng tâm hình. Theo hàng tôm hàng cá bất bình, cải tâm cải chánh cải tình bất lương, cải phế quốc bất vọng Phật dương, cải lời Phật dạy hiền lương chẳng dùng, cải việc chánh chê Phật nói khùng, Phật thời tích Phật phải dùng ma ha. Người chê Phật nói chó sủa ma, chừng nào ngó thấy người ta không dè, mười mối việc trổ mối thè lè, không suy không xét không dè thời hư, khi bất túc khi lại hữu dư. Lường tranh tráo đấu tội tư cho người, nói cà dây nhiều chuyện tức cười, dần đi dần lại dần người dần ta. Trâu hai trâu, trâu người, trâu ma, chuột thời hai chuột, chuột ta, chuột rừng. Mèo hai thứ, mèo nhà, mèo rừng, rắn lại hai thứ, không trùng hổ long. Ông thiếu mật, chờ thuở nếm bông, trâu cày đáy biển, cọp sông mé rừng. Tôi sợ tôi ăn nói không chừng. Đắng cay, ngọt lạc, ớt gừng, chát chua, tiếng niệm Phật vàng mười khó mua, đời này tranh đấu hơn thua làm gì. Kẻ nói lạ nhiều giả nói kỳ, nói nhơn nói đạo thấy thì không ngơ. Coi lừng lững lòng rối như tơ, thấy sao những việc ngẩn ngơ không lòng. Biết phải không nói việc bao đồng, ngặt tình Phật khiến xuất lòng nhân nan. Từ kiệt trụ phế dĩ châu thang, tam hoàng dĩ hạ chẳng an trào nào, hữu nịnh trung xuất dĩ anh hào, thời suy quân nhược thần tào loạn bang, chữ nhất quốc di dương mới an, loạn dâm nhơn thiếp dọc ngang trẻ già, phạm điều luật dưỡng tội nước nhà, nam dâm nhơn thiếp nữ hòa nhân phu. Lâm tội đó người cũng khó tu, biết tội biết phước công phu bớt lần, không biết tội khó định tâm thần. Tu dầu mấy kiếp dạ bần chí ngu, triều dĩ quan đặt thửa thôn phu, khuôn phò trung trí hạ ngu mới tài, sử quan thần phụ tử lâu dài, nội gia nô tỷ xuất ngoài công khanh. Kẻ chê dại người lại khen lanh, đời này khác thể địch thanh năm cầu, địch thiên kim nhiều kẻ chư hầu, cô mà lạc cháu dạ sầu dấu xưa, nước cơ hàng như thể lưới thưa. Chừng nào Phật định dấu xưa hiệp hòa, Phật xét dấu mới biết thiệt thà, phiêu lưu mấy lớp ông bà dấu y, sao trở lại xét dấu tiền suy, bấy lâu dấu mất nay tri dấu tình. Dấu y dấu mới rõ tâm hình, dầu ai xưng ở thiên đình mặt ai, xét dấu chiều nhìn lại dấu mai, người nào không dấu mặt ai xưng hùng, dấu Phật trời thấy sợ không cùng. Sái mà một chút chẳng dùng người đâu, dấu trời Phật biết để bao lâu, chừng nào tri lại dấu đâu chẳng lầm, mới than rằng vàng kính ngọc trầm, ma ma thời sợ Phật mà lầm ai. Chỉ tạm đăng nhất lễ tế mai, cầu sanh hai họ kim giai khương hòa, việc cúng kính vọng tưởng ông bà, như không cúng kính con nhà sanh oan, ít người nào lòng tưởng Tây Phan. Thương thương ghét ghét chưa an nổi ngày, chưa thấy khóc còn thấy vui cười, bạc muôn thấy đó thương người đói đây, có một chỗ nói việc Đông Tây, động lây thiệt động phương Tây bất bình. Đông thắng thần xuất tướng ý tình, Bắc Nam lưỡng cá động tình phi nhân, dễ ai nói nghĩ việc khó phân, chừng nào Phật định thời dân thời trời, cõi trung giới là trả quả đời.
Báo ân báo oán trọn lời cạn phân, cạn sự quốc nay cạn sự dân, cạn đời cạn lẽ cạn phân bổn này, cạn việc tớ tỏ cạn việc thầy, cạn trung cạn nịnh cạn rầy Phật ma. Cạn tội phước lời để chỉ ra, cũng chưa biết tội kể ra sau này. Còn nhiều tội sao trước tỏ bày, việc người có Phật tội này xử tra. Sau không có, đem lời nói ma. Phật dạy phải xét, phải tra công bình. Sự bất tường, hà sự bất tình. Bất minh, bất đạt, hữu hình, bất tâm. Dụng bình cầm, hòa giận ca ngâm. Xem đời tận thế, tu tâm bất hòa. Kể điều tội ăn ở trẻ già, văn chương dốt nát, sao mà lòng nghe. Kể tội là buôn bán tàu ghe, thiếu thừa tranh đấu tai nghe vào tình. Tội bất hiếu thuộc tội ngũ hình. Dông sư phản chúa, tội tình nan phân. Huệ bất mê, nhân nhân tự mê. Hiệp duyên kế hậu, phu thê tử tình. Tội chữ lộn, bá tánh bất bình. Tham gian đạo tặc, tội tình thị phi. Tội mắng gió, chửi mưa đều khi. Tội đường dâm dục, loạn ly bất bình. Tội kinh nguyệt, chẳng giữ ý tình. Đi ngang đi dọc, đọa hình trần mê. Nội ngoại tương tề, hữu phu thê. Vợ chồng chửi lộn, song mê tội trần. Ở trần thế, khi thửa thánh thần. Kêu trời, kêu Phật, nhân trần tội thâm. Tội chửi cha, mắng mẹ, tội lâm. Phật thương bệnh điếc, bệnh câm giả đò. Tội đấu kê, đổ bát nan phò. Tội người hát bội, giả đò tội đa. Tội thầy pháp, treo tượng dối ma. Hà nhân sanh Phật, Diêm La xử người, dẫn nhập tội về cửa thứ 10. Tu ma dối thế, thương người dối ma. Tội đàn điếm, đỉ thả tim la. Nặng tội theo, thú tội xa âm trì. Các tội chửi, tội nặng ly bì. Cũng như nói láo, tội thì không hay. Tội tu mặn, nặng tội tu chay. Tu nhiều nặng tội, không ngai tu tà. Tu phạm Phật, tu không thiệt thà. Tu xuống diêm chúa, tội mà phân thây. Tội phạm tăng, Phật cứu là may. Phạm Phật khó cứu, tội nay phận người. Tội chọc gái, giỡn hớt vui cười. Lộng ngôn phạm luật, khổ người nữ nam. Nặng tội người, mười việc lòng tham. Lường công cướp việc, nữ nam phi tình. Tôi sự thế đa sự bất bình, tu non tu núi lộng tình tội đa. Lên cấm điện đại tiểu xuất ra, coi thường lừng lận, Diêm La khó rầy. Thiệt nặng tội cho đức ông thầy. Mười người khó cứu, tội rầy 20. Tội bóng dại nhiều việc dễ ngươi, ông này bà nọ mấy mươi tội người. Tội nói bậy cho anh em cười, tội đà vô số, thương người biết bao. Lấy vợ người tội nặng khổ lao, lấy trai phá thất xiết bao tội người. Xưa thập điều nặng tội thứ 10, nay đà loạn tội, tội người kể trăm. Trai vong chúa phản đạo 15. Bội phu nữ tặc biết trăm tội nào, tội trị quốc bất chánh loạn trào. Tội người phế chữ, thánh nào bán hương. Tội bán Phật, bán chữ tội ương. Phật trời xem xét, nhà thương tâm bào. Đều lớn nhỏ ăn nói hỗn hào, chửi thề nói bậy, chỗ nào không kiên. Tội trần thế đa tội dạng thiên, chửi trời mắng Phật, khi tiên tội nhiều. Kể các tội, xử hậu tiêu chiều. Việc sau việc trước, tội nhiều bỏ thay. Xét tới tội, chửi vật chửi cay. Làm hung làm dữ, bỏ thay khổ hồn. Tội xử tử, dâm hậu tích tồn. Dắt qua dắt lại, thương hồn cho dân. Tội dặn dò, bẻ trái cầm cân.
thác xuống âm phủ cái thân chẳng nằm. Tội dâm dục thầm tối đêm rằm, 30 mãn nguyệt tội lầm phạm dâm, khuyên chúng chân trị tội kẻo lâm. Cải tà quy chánh tội thâm tới mình, tội sát nhân hại vật oan tình, oan hồn yểu tử oan tình khó âu. Ông trở về dạy việc trước sau, làm đủ chính bổn tóm thâu mối đời. Tôi nặng tội cãi Phật cãi trời, nam nồm bất chướng cãi lời gió mưa. Đời nhiều người nói giọng đẩy đưa, gió gia tám hướng nắng mưa không chừng. Trọng nhân thân bá bệnh bá thuần, tử nhi vô hối chuông mừng không thôi. Khổng thẳng mà làm độ dân ôi, đời này tích của nghĩ thôi chẳng còn. 5-7 năm thiên hạ hao mòn, tùy nay nói láo chữ còn giấu đây. Sao cho bằng chữ đạo làm ngay, dầu lâm hoạn nạn phương Tây độ mình. Tội miệng nói dơ giấy đọa hình, nói lời thanh cảnh giữ tình nam mô. Mãn nhất thính các nước đều vô, đầu sơn giao chiến nam mô tranh tài. Thập bát quốc dây phủ ở ngoài, thiền trung xuất trận phép tài quan thiên. Đoái ngũ long tiền trận nữ phiên, giao chinh tam trận chư tiên lai đầu. Phật thâu phép chư quốc chư hầu, quy lai thiên nội ứng hầu Phật dương. Đồng chúc thánh dạng thọ an khương, thế tăng dạng tuế Phật dương thọ trường. Phán chư quốc công lễ minh tường, tiểu bang lãnh sách thường thường thọ ân. Đại yến viên chư quốc quan dân, chỉnh tề trở lại hương lân an phần. Phân thượng hạ quan chức quân thần, phân ngôi phân thứ định phần quan dân. Chúc hớn trào miên diễn hoàng ân, trường sanh thọ tuế muôn dân thanh nhàn. Lập thượng nguyên hưởng thọ khôn càng, đặc chung tứ bổn vẹn toàn hiếu trung. Nam mô A Di Đà Phật. Hết quyển 9 chuyển tiên. Hết toàn tập Kim Cổ Kỳ Quang.